Mỗi khi gặp khó khăn thì mình sẽ thường nghĩ đến câu nói này: máy bay thì cất cánh bằng cách bay ngược chiều gió, chứ không phải xuôi chiều gió. Thế nên mình tin rằng tất cả những khó khăn và những nỗ lực của chúng mình ngày hôm nay rồi đều sẽ được đền đáp xứng đáng. Và như là tiêu đề của vlog lần này thì mình sẽ tóm tắt lại quá trình gần một tuần ôn thi và đi thi của mình ở trường. Liệu các môn học của du học sinh ngành nhạc tại Hungary sẽ thi như thế nào, hay là thực tế cuộc sống du học có những khó khăn ra sao? Cùng xem một tuần đi thi của mình nhé! Lạnh quá đi, sao bus lâu đấy nhở? Lạnh quá trời. Ôi, cái chuyện đăng ký phòng tập đàn ở trường nó cứ như kiểu cuộc chiến ấy cả nhà. 7 giờ trường mở cửa mà 7 giờ các bạn đã xếp hàng dài như thế này rồi. Dậy muộn một cái đến trường các bạn đăng ký hết phòng thì hôm đấy khỏi tập đàn luôn ý. Kiểu nhà mình ở không gần trường lắm mà mọi người tưởng tượng là phải ra khỏi giường sáng sớm vào cái thời tiết mùa đông như thế này thì nó khó khăn như thế nào rồi đấy. Thế nên là hầu như sáng nào trong mình cũng như thế này, vừa đi vừa ngủ đến trường. Chuyện là kỳ này mình chỉ thi có 2 bài thôi, một là Sonat của Prokofiev với cả 2 là Suite Pháp của Bach ấy. Như mọi năm bình thường là sẽ thi 4 đến 5 bài và sẽ thường có một Bach này, một Etude, một Sonat, một tiểu phẩm và một tác phẩm thế kỷ 20. Mình cũng tưởng là năm nay sẽ theo cái khung sườn như mọi năm như thế. Thế là đầu kỳ cô giao cho mình 2 bài này, mình mới kiểu vô tư hồn nhiên hỏi cô là sao lại chỉ có 2 bài thôi ấy? Bình thường là 4 đến 5 bài. Thế xong rồi cô ấy bảo mình là cứ tập đi. Thế có muốn giao thêm không? Vì chưa chắc đã đủ thời gian tập đâu. Mặc dù là chỉ có 2 bài thôi nhưng mà cái thời gian của nó đã bằng 4 đến 5 bài bình thường rồi ấy. Cứ tập đi. Đúng là nó khó thật ý. Nên là bài Sonat của Prokofiev ý, bài này viết ở giọng La thứ, nghĩa là không có một dấu hóa nào, đúng không? Mọi người nghe có vẻ sẽ rất là dễ hơn so với các giọng khác bình thường có chi dấu hóa. Nhưng mà La thứ với cả đô trưởng thì thường không có dấu hóa. Đúng, không có dấu hóa ở hóa biểu thôi. Nhưng mà cả bài nha, chi chít dấu hóa bất thường nha. Đấy. Cứu tôi. Nên là mình cảm giác âm nhạc của Prokofiev hơi vô liệu tính ấy. Lúc học thuộc cũng khó hơn các sonat bình thường nữa. Gì là bây giờ có bánh mì chỉ nhớ mình sẽ in hết tất cả những cái lỗi sai, lỗi sửa, xong rồi tất cả các chỗ cô sửa vào trong bánh mì chỉ nhớ xong mình ăn. Mọi người nhìn nhá, kiểu mình nghĩ là thời tiết nó khô quá ấy, nên là tay mình nó cũng bị khô theo, xong nứt ra, nứt chảy máu luôn ý, cứu đau cực ý. Nhìn đây cả thịt bên trong nha, trời ơi, dã man kinh dị thật sự luôn á. Chiều nay thì mình có một buổi diễn hợp xướng ở nhà thờ. Hợp xướng thì mình không phải thi cuối kỳ nhưng mà sẽ tính điểm kiểu như điểm chuyên cần ấy. Phải đi đầy đủ tất cả các buổi diễn thì mới qua môn. Ngoài hợp xướng ra thì mình có một môn nữa không phải thi cuối kỳ mà tính luôn bằng điểm thuyết trình ở trên lớp, đấy chính là âm nhạc dân gian. Lúc này là mình được thuyết trình về âm nhạc dân gian của Việt Nam mà mình vừa run vừa tự hào luôn đi mọi người ạ. Bọn mình đang phải đứng ngoài hành lang mọi người ạ, đứng chờ cho đến giờ thi vì không có một cái phòng trống nào hết nha. Không có một cái phòng trống nào hết.
Giờ bọn mình đang chờ để thi nốt phối hòa thanh trên đàn. Còn tuần trước thì bọn mình đã làm bài kiểm tra phối hòa thanh lý thuyết ở trên giấy rồi. Cũng giống ở Việt Nam, lúc thi là sẽ gồm phối hòa thanh ở trên công năng cho sẵn và nghe bằng hòa thanh ý. Chỉ khác cái là bên này có thêm thi thực hành phối hòa thanh trên đàn nữa thôi. Thường thầy sẽ đưa cho bọn mình một vòng hòa thanh bất kỳ, sau đó phải phối trực tiếp luôn ở trên đàn. Christmas carols down the street, snowflakes on the graceful trees, underneath the mistletoe. My teardrops melt the snow. Baby, won't you please come home? Been too long. Okay. So much joy that we'll have. Gonna share the gift of love. 1, 2, 3. Will you be here on Christmas Eve? Here on Christmas Day with no one else I'd rather be. Give me warm this holiday. Will you be here on Christmas Eve? Here on Christmas Day with no one else I'd rather be. Keep me warm this holiday. Bells are ringing, joyful chimes. Everyone's living festive times, but I sing all alone. Our house is not a home. Counting days and counting weeks till we're dancing cheek to cheek. We simply have a ball, swaying at the Christmas hall. Will you be here on Christmas Eve? Hôm nay đã tới ngày thi chuyên ngành của mình rồi, và đây cũng là môn thi cuối cùng. Thi xong một cái là mình sẽ được nghỉ đông luôn. Thế nên là bây giờ mình đang kiểu siêu vui, vì cuối cùng cũng sắp đến ngày mà mình được ngủ xả láng, không cần phải dậy từ tờ mờ sớm để vào trường tranh phòng tập đàn nữa rồi cả nhà. Tại vì chiều nay thi xong chuyên ngành là 4 ngày nữa sẽ tới Giáng sinh, thế nên buổi sáng ngày hôm nay mình đang đi mua đồ để làm bánh tặng mọi người. Năm ngoái mình làm bánh quy rồi, thế nên là năm nay mình quyết định sẽ đổi làm một loại bánh khác. Mình không biết là có thành công hay không, nhưng mà cả nhà cùng xem xong rồi đoán thử là mình làm loại bánh gì nhé. Không biết có ai từng có suy nghĩ như này giống mình không? Có những việc mình từng cảm thấy là mình đã bỏ nhiều công sức như vậy rồi, mình đã nỗ lực nhiều đến vậy rồi, mà nhỡ nếu kết quả vẫn không được như ý mình mong muốn hay thậm chí sẽ thất bại, thì liệu mình có còn nên tiếp tục như vậy nữa không? Liệu những cái khó khăn, những cái vất vả mà mình đang phải trải qua bây giờ có đáng không? Mình còn bị kiểu là đôi khi vì người khác nói mình sẽ làm được nên mình tin vào cái góc nhìn của họ, chứ không phải là mình thực sự tin vào năng lực của bản thân mình ấy.
Thế nhưng mà gần đây có một câu nói đã làm mình thay đổi suy nghĩ hoàn toàn. Đấy là khi mà cảm thấy cuộc sống này khó khăn quá, hãy nhớ rằng máy bay thì luôn cất cánh bằng cách bay ngược chiều gió chứ không phải xuôi chiều gió. Vậy nên là dù kết quả phía trước có như thế nào thì mình vẫn muốn cố gắng hết sức mình. Bởi vì khó khăn lắm mới đến được đây, thế nên sau đấy mình không muốn hối hận là giá như mình đã chăm chỉ hơn, nỗ lực hay là cố gắng hơn nữa. Mọi người ạ, bây giờ mình sẽ cho mọi người xem thành quả của mình sau khi phủ hết sô-cô-la lên bánh. Mọi người đừng bất ngờ quá vì nó hơi xấu ấy. Đây. Đây mọi người nhìn thấy không? Đây, trông nó hơi nham nhở một tí. Nhưng mà thôi không sao, bây giờ chúng ta sẽ đến bước trang trí. Distance we've had with decorations in my bag. It's taking it slow, won't work on time. It's only so long for Christmas lights. It can't be a song you sing. Sometimes I need you to sing it for your whole life. Mình sẽ mang hai cái bánh này đi tặng bác bảo vệ. A few moments later. Mọi nhà mình đã tặng xong bánh cho bác bảo vệ rồi. Hai bác ở bên này người ta có văn hóa là cảm ơn thì người ta sẽ ôm xong rồi chạm má nhau ấy. Đấy, thế là mình tặng hai bác xong thì hai bác cảm ơn mình, hai bác vui. Xong hai bác châm má. Còn bây giờ thì mình sẽ phải viết cái tờ này, nó là tờ danh sách bài thi ấy. Trên này có thông tin của mình và ở phần này thì mình sẽ ghi những cái bài mà mình học ở trong kỳ, và đây là những cái bài mà mình sẽ biểu diễn trong chương trình thi. Tôi đã biến hình xong rồi đây. Feel something familiar. I celebrate you. God did his thing with you. Don't be a stranger, be my date. Without you, this ain't a holiday. So let me be your family this Christmas. Be your family. Let this be the season. Đây là tất nuôi này. Và đây 3 cây thông. Cây thông này mình bị rụng mất đèn rồi. Trời ơi. Cái icing sugar nó bị rụng xuống ấy. Đây cũng là cây thông. Cây thông này chỉ có chấm chứ không có đèn. Cây thông chấm bi. Đây cũng là cây thông chấm bi. Chấm bi nhiều màu hơn. This is for you. Và vừa rồi là quá trình chân thực về một tuần đi thi ở trường của mình. Lúc nào mình cũng ra khỏi nhà lúc trời vẫn tối và về nhà lúc trời cũng tối luôn. Gần như là mình cắm trại ở trường cả ngày ấy, hay là còn có những hôm mà mình chỉ ăn vội cái bánh mì buổi sáng để đến nhà cô tập đàn. Thế nhưng mà mọi nỗ lực rồi sẽ được đền đáp xứng đáng mà, đúng không cả nhà? Và nhớ đừng quên like, share, subscribe để mình có thêm nhiều động lực ra video cho mọi người hơn nữa nhé. Hẹn gặp cả nhà ở vlog lần sau.